thì chắc được phải không? Là nhờ ngược lên đây thì mình thấy nè. Car park B thì cần có blue card holder, nhưng mà trong đó không có B cho nên không sao. Rồi car park D thì không còn được sử dụng nữa, nhưng chỗ nào có D thì mình bỏ ha. Rồi có bỏ câu B, bỏ câu C, như vậy đáp án câu này còn lại câu A. What form of transport được sử dụng ở car park D? Hồi nãy thì thấy có bus, thấy không? Này người ta bảo là nó sẽ dùng để improve cái bus park. Rồi đang có hai cái service. Này đọc tiếp tới nữa ha, thì cái car park đi này xuất hiện lần nữa nè, và nó có thêm bicycle and motorcycle. Như vậy đáp án câu này sẽ là câu B ha. Rồi bỏ câu C cho cô nha, câu này đáp án hơi sai sai nên mình bỏ ha. Rồi bài tiếp theo, mình suy luận được điều gì? Câu A, đây lần đầu tiên cô Holly này cổ rời khỏi nhà cổ. Câu B, cổ đến thăm cái nhà trước khi cổ thuê, cổ dọn vào. Câu C, Holly thì một phần của thành phố này mới mẻ với cổ, hay là cổ đã biết được ai đó sống trong cái nhà này. Rồi xem nha, she knew the street backward. Cổ biết con đường trước đó chứ, con đường sau lưng cổ chứ, dĩ nhiên. Đã rất nhiều lần thấy không? Cổ gọi là vùng vằng ha, rồi khóc lóc sụt sùi, và cổ gì mình không ở đây. Nhưng bây giờ tất cả những gì cổ mong muốn ha, ý là cổ không muốn đi chỗ khác ngoại trừ chỗ này. Với những cái giao thông đông đúc nè, những cái xe buýt đầy khói, rồi những cái lối đi ha sứt mẻ gì đó, cái cửa hàng nữa, tất cả đều của cô ấy ha. Rồi cổ đang trưởng thành đúng không, từ một teenager để trở thành một woman. Rồi khi mình già đi, biết đâu mình lại ngồi đây nhìn ra và nói, ôi cái con đường này, đây là tất cả những gì thuộc về riêng mình. Như vậy đáp án câu này, đọc tiếp tới đi ha. Number 126 nè, thì cách cái bus stop một khoảng ngắn thôi. Cổ xuống bắt đầu là cổ xách theo mấy cái túi hành lý trên vai, rồi cổ xốc nó, xong cổ đi tới con đường này thì nó step back, có nghĩa là nó không có nằm sát với cái mặt đường ha, mà nó xích vào trong một chút. Rồi có một cái con đường mòn bằng bê tông, xong rồi có một cái đám cỏ trước nhà, vân vân. Cậu đang miêu tả cái nhà cậu chuyển tới ha. Như vậy đáp án câu này sẽ là câu A, nó không thể là câu B được, bởi vì cậu đã xách theo đồ tới rồi, và cậu không có mới luôn, mà cậu cũng chưa biết ai trong đây ha. Rồi như vậy thì cái con đường này nằm ở đâu? Rồi cái window frame, cái khung cửa sổ thì hư hại nè, rồi mấy cái mảnh sơn sứt mẻ nè. Rồi cổ đang suy nghĩ tưởng tượng ha, là trong phòng đây sẽ có 6 người, bắt đầu chúng ta sẽ nói chuyện về cái này cái nọ cái kia. Rồi sau đó cổ nhìn lại thì thấy chỉ có những cái tác phẩm vụn vỡ thôi đúng không, những tác phẩm nghệ thuật ở trên tường, bức vẽ. Không phải là một bức vẽ xinh đẹp gì đâu, nó còn không có cả cái bell hay cái knocker đúng không, thì là cổ đi vào trong. Như vậy thì nó đang là run down ha, các bạn, câu này là câu B, xuống cấp rồi, nghe có vẻ rất là cũ kỹ ha. Rồi tiếp theo, what can be inferred, mình suy luận điều gì về tính cách cô này? Thì câu này chắc là câu A ha, cổ là người hay mơ mộng, đang tưởng tượng đến cái cảnh đi ở thuê nó vui vẻ cỡ nào đúng không. Còn câu B là ambitious, tham lam, hoặc là đầy tham vọng ha. Cái này có định kiến nè, này liều lĩnh. Là cái gì thì không đúng ha, về 126 North Road. Câu A nó không có một cái front gardens. Từ đó hồi nãy thì mình đọc mình thấy nó có một cái with parts, cái mảnh sân có đám cỏ trước nhà. Như vậy thì có thể đáp án câu A này chưa đúng phải không? Rồi câu B thì nãy có thấy ha, nó bị rotten nè, nó cần được sơn lại nè. Câu C nó không có cái doorbell hoặc door locker này, chính xác nè, cái chỗ hồi nãy mình có nè. Là cái curtain thì bị drawn, em kiểu bị rắc rưới rồi ha. Rồi ở bên đây mình thấy ha, cổ nhìn thông qua mấy cái lỗ đúng không, trên cái curtain của cái downstairs window.
Như vậy đáp án câu này là câu A ha. Rồi tiếp theo câu 26, cái gì thì không đúng khi mà miêu tả cái người đàn ông, cái người mà mở cửa ha. Câu A distinguish là tài năng ha, đáng được ngưỡng mộ. Câu B cái tác phong thật là bệnh hoạn, đúng không? Rồi không câu C unreceptive, cũng kiểu như là không có không lắng nghe, đúng không? Chung là uể oải, rất là chán ha. Và câu D là không gọn gàng sạch sẽ gì. Rồi mình đọc ngay cái đoạn bên đây ha. Là she wrapped firmly, là the door open nè, với một cái người shirtless, không mặc áo, quá kênh, đôi mắt thì bật lờ buồn ngủ, cửa với một cái quần sọt làm đôi vớ. Như vậy đáp án câu này chắc chắn sẽ là câu câu A ha. Đâu có gì đâu mà đáng ngưỡng mộ, đúng không? Có gì đâu thành công ha. Rồi câu 27, mình suy luận điều gì từ người đàn ông này? Đôi mắt lờ đờ phải không? Cho nên đáp án câu này là câu đi. Ông đang buồn ngủ thôi. Rồi what's is not true? Cái gì thì không đúng? Câu A là nó nằm trên tầng 4. Này, đọc đoạn tiếp theo ha. Top floor nè. Rồi này, the four flight of stairs, qua 4 cái bậc cầu thang ha, ý là 4 cái lối cầu thang, như vậy nó là tầng 4 là đúng rồi. Câu B nó có nội thất. Là dưới đây ha, plumbing mattress, rồi bed frame, bed light bulb thì cũng có hay không? Rồi câu C, nó có một cái nhà tắm ở bên trong. Là ngay chỗ đây nè, decided khi cổ chọn cái này ha, thậm chí là điều này có nghĩa rằng cổ phải chạy xuống dưới lầu để đi tắm. Như vậy thì nó không có nhà tắm trong phòng ha. Trên đáp án câu này sẽ là câu C. Khía cạnh nào của cái nhà làm câu này thất vọng nhất? Rồi qua đây ha. Tất cả những chuyện bên trên á, cô này đều có thể chịu đựng được. Nhưng khi cổ nhìn ra ngoài trời ha, cái view từ cái cửa đấy, trời ơi, một màu đen tối, đúng không? Như vậy thì cái mà thất vọng nhất chính là cái view ha, câu C. Từ nào miêu tả cảm xúc của cô này? Lo lắng, lạc quan và vỡ mộng ha. Các bạn câu này câu đi, em có thể nhìn thấy ở câu cuối bài nè. Adult life, cuộc sống là người trưởng thành ha, không có một khởi đầu tươi đẹp. Cho nên đáp án câu này sẽ là câu B. Rồi đoạn cuối cùng luôn ha, đoạn này cũng tương đối dễ thôi, nói về thời kỳ công nghiệp hóa của Mỹ. Bài này nói về cái gì? Người ta bảo là giữa thế kỷ 19, đúng không? Nước Mỹ thì có nguồn tài nguyên phong phú để phát triển công nghiệp, rồi nguyên liệu đến các nhà máy, rồi những cái goods, hàng hóa, đúng không? Thì rất là giàu có, rồi nguyên nhiên liệu, nói chung là cái gì họ cũng có hết ha. Và một cái sự phát triển quan trọng nữa đó chính là sự phát triển của railroad. Nó kết nối mọi phần của đất nước với nhau nè. Rồi rất nhiều nhân tố ảnh hưởng đến production là việc sản xuất các kiểu. Như vậy thì đáp án câu này sẽ là câu không phải là lịch sử của railroad. Ờ, không nói về cái center của United States. Vậy đáp án câu này câu C ha, các nhân tố ảnh hưởng đến quá trình công nghiệp của Mỹ. Chung là cái gì nó cũng có ha, rất là thuận lợi để phát triển. Ingredient là gì? Người ta bảo là sắt, rồi than, rồi dầu ha, là những nguyên liệu chính của ngành công nghiệp. Như vậy thành ra chính là không phải khoáng chất, không phải sản phẩm, phương pháp. Vậy đáp án câu này là câu D ha, các cái thành phần. Rồi spider web là cái gì? Rồi đọc câu đó nha. Người ta bảo là cái hệ thống ha, đường sắt đó được mở rộng rất là nhanh chóng nè, và nhìn như là một cái spider web, một cái mạng nhện ha. Và những cái tên thép này nó kết nối tất cả các phần lại với nhau. Như vậy đáp án câu này, câu A nhấn mạnh cái mức tiêu thụ là không có nè. Câu B sự phức tạp, chắc là phức tạp ha. Trên câu này sẽ là câu B. Rồi tiếp theo từ dumb cells.
The railroad đóng góp lớn trong sự phát triển nào, và bản thân nó ha cũng tiêu thụ nhiều xăng, vì bản thân nó chính là railroad. Rồi câu tiếp theo, câu 35, theo như cái nào thì đúng? The railroads ở United States ngoại trừ. Câu A, nó kết nối các cái thành phố nè. Rồi câu B, nó cần thiết ha trong quá trình này. Hiển nhiên rồi đúng không? Câu C, nó được mở rộng trong thời gian ngắn. Hồi nãy mình thấy có từ rapid, rất nhanh ha. Và câu D, nó tiêu thụ ít tài nguyên là sai rồi. Các bảo là enormous amount of fuel ha, iron coal. Như vậy đáp án câu này sẽ là câu D. Rồi, nourish là gì? Là nhìn qua đây ha. Người ta bảo là cái dân số được nourish bởi farm production. Như vậy thì chắc là được nuôi đúng không? Trên câu này sẽ là câu B. Người dân ha thì nuôi bởi các sản phẩm nông nghiệp. Cái nào sau đây thì không đúng? Về những cái farmer ở đây, họ lost some job because of mechanization. Mechanization ý là máy móc ha, làm cho họ bị mất việc. Rồi, make a productive use new. Đây nè đúng không? Rồi mình xem chỗ này nè. Cái sự gia tăng dân số ha thì cần được nuôi bởi những cái sản phẩm nông nghiệp nè. Đã làm cho cái việc sản xuất phải chuyển qua là máy làm ha. Và cái sản lượng nè, không chỉ đáp ứng được nhu cầu trong nước mà có thể dùng để xuất khẩu nè. Rồi những cái người lao động ha vận hành những cái nhà máy xây này ha, ở nơi bị display nè, thấy không? Bởi farm machinery. Trên câu A đúng nè. Câu B, họ không thể sản xuất đủ là sai rồi ha, họ còn đem xuất khẩu qua được mà. Rồi câu 38, cái nào sau đây họ xuất khẩu qua châu Âu? Thì hồi nãy có nói ha, nó là các sản phẩm nông nghiệp đúng không? Đây, farm production. Mà farm production thì là câu D ha, produce. Rồi từ run, những người vận hành ha, các cái nhà máy. Như vậy vận hành thì đáp án là câu A, operated. Rồi câu 40 tiếp tục là câu bỏ nha, bởi vì nó nói đến financial aspect, nhưng mà trong đáp án này không có cái nào nhắc tới financial aspect cả, mà financial aspect nó nằm ở dưới đây nè, cái money ha mà mình finance cho. Đó, cho nên thì nó dòng 30 mới đúng ha, tại vì là dòng 28 ở trên đây là chỉ nói tới người dân thôi. Này, như vậy thì mình vừa mới đi qua ha, test số 10 trong cuốn sách 20 đề thi. Và cô nhắc lại ha, nếu em đang xem video này qua YouTube, hãy nhấn subscribe kênh, hãy like fanpage. Rồi sau đó thì để lại email của mình ha, là nếu em đang xem qua YouTube thì nhấn subscribe kênh Anh Ngữ Thiên Anh ha, để có thể cập nhật thêm các bài học mới nha. Và cuối cùng thì thầy cô chúc các bạn có thể là hoàn thành bài thi thật là tốt ha, và đạt được kết quả như mong muốn. Chào mừng các em đã đến với chuyên mục gợi ý giải đề V-STEP.
Và trong chuyên mục gửi giải đề ngày hôm nay thì cô sẽ hướng dẫn các bạn giải đề V-Step Reading, một đề hoàn chỉnh để mình biết được các cái dạng câu hỏi có thể gặp được trong đề thi V-Step, cũng như là các cái cách để mình làm bài tìm ra được câu trả lời chính xác phù hợp. Và nếu như trong quá trình theo dõi em có bất kỳ thắc mắc nào thì em hãy để lại cái comments ở bên dưới thì thầy cô sẽ sẵn sàng giải đáp thắc mắc cho các em. Rồi đầu tiên thì mình sẽ đi đến với cấu trúc đề thi reading. Thì trong phần thi reading em sẽ gặp 4 đoạn văn for passage, và tương ứng với mỗi đoạn văn sẽ có 10 câu hỏi. Mình sẽ có khoảng thời gian là 60 phút để hoàn thành 4 đoạn văn này. Ngay bây giờ đây thì mình sẽ đi đến với đoạn văn đầu tiên luôn đoạn văn số 1 Thì với câu hỏi đầu tiên, câu hỏi là what is the passage mainly about? Đoạn văn này chủ yếu nói về cái gì? Thì mình sẽ đọc cho cô câu đầu đoạn của các cái đoạn văn trong cái bài của mình để xem nó nói về gì. Đầu tiên thì mình có Martin Luther King. Như vậy cái bài này chắc là nói về ông này nổi tiếng về cái quyền công dân nè, rồi nổi tiếng trong cái bài phát biểu. But là ở đây có từ but thì các bạn để ý nè. Thông thường nếu như trong bài đọc hoặc bài nghe mình thấy có từ but hoặc là however, thì cái ý chính thường thì họ sẽ muốn nhấn mạnh tới ở đằng sau từ but này. Cho nên chỗ đây người ta bảo nhưng ít có người biết đến cái childhood của ông ấy. Rồi mình lại nhìn tới đoạn thứ hai thì cái childhood của ông ấy cũng không có gì đó. Như vậy thì bài này chắc nói đến childhood của ông này Và đáp án câu này sẽ là câu B. Childhood là thời thơ ấu Rồi từ tiếp theo mình có đó là từ eloquent. Này ở đây. Thì đối với câu này nó chỉ là một tính từ bộ nghĩa cho danh từ speaker thôi. Cho nên mình thấy cái tên cái ông Williams là một người diễn giả rất là eloquent. Nhìn xuống 4 đáp án. Thì mình xem thử coi diễn giả thì có thể có được tính chất nào. Thì chỗ này có một phương án phù hợp là câu A, powerful. Đó là một người rất là hùng hồn Nói chung một người có khả năng hùng biện thì mình sẽ dùng cho cô câu A. Rồi, từ tiếp theo là từ gathering. Từ này chắc là có nhiều bạn biết nghĩa đúng không nào? Nếu như mà không biết luôn thì các bạn đọc câu có chứa từ này và câu trước đó Câu trước đó thì mình nghe thấy người ta bảo là he allowed his church and his home to be used as a meeting place for a number of organizations. Rồi đây là cái dành cho the black gì đó Ông này lớn lên trong cái bầu không khí đó với his home. Mình đã thấy lặp lại his home nè, thấy không? Được sử dụng. Đó, bên trên này người ta cũng dùng được sử dụng nè. Bên dưới này cũng được sử dụng luôn. Như một gathering place. Như vậy chỗ này gathering chính là meeting nơi hội họp. Này, tiếp theo mình có từ eventful. Mình có thể đoán events chắc là sự kiện đúng không? Như vậy người ta bảo là thời thơ ấu của ông này thì không có sự kiện gì đó. Cái gì trong 4 đáp án thì cái từ phù hợp value là giá trị là thấy có vẻ sai sai đúng không? Memorable là đáng nhớ, admirable là đáng ngưỡng mộ, emotional là nhiều cảm xúc. Mày đọc tiếp nữa thì mình thấy bố ông ấy là một minister, này chắc là mục sư và mother là một musician. Gia đình có 3 người con thì gia đình này cũng bình thường đúng không? Không có nhiều sự kiện đặc biệt Trên chỗ này đáp án của mình là câu B, memorable. Eventful là các cái sự kiện đáng nhớ. Trên chỗ này đáp án mình chọn câu B. Rồi câu tiếp theo, một đại từ. Như vậy ở trên mình gặp 3 câu liên quan đến từ đồng nghĩa. Có thể mình Có đọc phải ở bạn trong cảm thấy bài học tiếng thì Anh đoán khó được. khăn, nhàm chán Chỗ và tốn này kém? thì Tôi là muốn cái giới thiệu đại cho các từ bạn một mình ứng dụng thay cho học ngoại ngữ phổ cái biến danh nhất từ trên thế phía giới, trước Duolingo. và từ Tôi thích phần mềm này vì 3 lý do sau. Rồi mình Đầu chắc tiên chắn là học câu lần trước Duolingo rồi. vui như một trò chơi, Khu vực giống như này là cái con đường giao thương chính trong cái neighborhood là cái khu xóm thấy không? Một cái khu vực luôn Rồi mà nó có một cái biểu tượng cho những cái thành tựu mà những người da đen đạt được. Nó cũng là khu vực, như vậy nãy giờ mình thấy có từ khu vực Và ở đây có một từ khu vực nãy mình có gặp đó là từ neighborhood. Trên đáp án câu này sẽ là câu B. Câu B Rồi câu C, bây giờ mình có câu A achievement thì nãy cô vừa nói rồi đó là thành tựu. Rồi câu C segregation đó là cái sự phân biệt
hoặc là phân tách nhau, phân chia. Rồi service là dịch vụ, cho ai cũng biết rồi. Rồi number 6. According to the author, blacks in King's neighborhood were involved in the following business and service except. Thực ra câu này nó dài như này thôi, chứ mình chỉ cần quan tâm đến từ except. Except là ngoại trừ ra ha. Thì mình sẽ dò ở cái khu vực hồi nãy nè, neighborhood của ông ấy thì chắc là cái chỗ mình vừa mới đọc bên đây nè. Này có câu identity. Thì mình dò đây, mình thấy có banks, insurance companies, builder, jeweler, rồi tailor, doctor, lawyers. Chưa thấy có dentistry. Nhưng có medicine. Nãy mình đọc có doctors, cho nên chắc là medicine rồi nè. Lawyer, có lawyer luôn nè. Banking, ngay đầu tiên luôn. Như vậy đáp án câu này hẳn là câu A. Cái này loại trừ thôi ha, cho mấy bạn hoàn toàn có thể làm được cách dễ dàng. Rồi tiếp theo thì từ tailor ở dòng số 19 thì mô tả ai? Nếu các bạn biết từ vựng ha, biết từ này luôn thì rất là dễ rồi. Bây giờ không biết thì mình phải đoán. Ngân hàng, bảo hiểm, xây dựng, bán trang sức, bác sĩ, luật sư và những ngành dịch vụ khác. Đây có flower, cắm hoa. Shoes là làm giày đúng không? Garment thì có nhiều bạn có thể không biết. Book là bán sách. Như vậy cũng khó cho mình ha. Và cô cung cấp luôn đáp án cho em ha. Tailor chính là thợ may. Và thợ may thì câu này là câu C. Nên biết từ tailor thì hoàn toàn có thể loại trừ được ha. Và ở đây mình cũng học thêm một từ nữa. Garments chính là quần áo ha. Thì mình có từ apparel cũng là quần áo luôn. Rồi clothes là mấy từ có liên quan ha. Để nếu như các bạn có gặp phải những cái từ gần nghĩa, đồng nghĩa với nó thì mình cũng dễ dàng có thể làm được ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ tới câu số 8. According to the author, King was influenced by. Influence là bị ảnh hưởng ha. Ông này thì bị ảnh hưởng bởi cái gì? Thì mình đọc đến câu cuối cùng của đoạn này sẽ thấy nè. King không bao giờ forgot, quên được ha, community spirit mà ông ấy có hồi còn nhỏ, cũng như là không quên được cái định kiến về chủng tộc. Như vậy có hai cái ha. Và ở trong đáp án thì chỉ có một cái xuất hiện thôi, đó là câu A, community spirit. Cho nên thì mình chọn câu A thôi. Rồi tiếp theo mình có từ thrive. Rồi ở trong đây thì mình có là even, thậm chí ha, cái bề mặt chia cách đó phải không? Nãy mình có nói ha, bị chia cách nè. Nhưng mà cái khu vực này nó vẫn thrive. Như vậy một cái gọi là nó bất lợi nhưng mà nó vẫn thrive thì nó vẫn phát triển. Từ này có nghĩa là phát triển ha. Và trong 4 từ này phát triển là câu C, flourish. Rồi câu cuối cùng theo như tác giả thì ông này câu A có một cuộc thời thơ ấu khó khăn. Thực ra cũng không khó khăn ha. Ở trên đây người ta nói cũng không có gì nổi bật đúng không? Không có sự kiện gì nổi bật. Ba là minister, mẹ là musician, nhà có hai anh chị em thì cũng không có gì khó khăn. Rồi tiếp nào, ông ấy là good musician thì không nói tới, đúng không? Bây giờ mình cũng không thấy musician. Ông ấy thích nghe, ông của ông ấy phát biểu, hay là ông ấy lớn lên ở một khu vực khá là giàu có. Thì ở trong bài cũng có nói ông của ông ấy là một người phát biểu một người diễn giải rất là hùng hồn đúng không? Xong rồi ngay cái đoạn bên trên này ha thì cũng chưa nói tới chuyện là ông này có thích nghe hay không. Nhưng mà trong câu thứ hai, trong đoạn 2 người ta bảo là ở chỗ đây nè, the neighborhood were not poor. Khu vực này không hề nghèo, như vậy suy ra thì nó giàu ha. Cho nên đáp án câu này sẽ là câu D ha em ha. Rồi, rất nhanh thì mình đã xong đoạn thứ nhất. Và ngay bây giờ thì mình sẽ đi đến với đoạn văn thứ hai ha trong buổi giải đề ngày hôm nay. Câu hỏi đầu tiên của mình ha. The author stated that there are no right or wrong answer. Không có câu trả lời đúng hoặc sai để làm gì? Rồi mình cần phải biết được cái câu đó nằm ở đâu. Rồi ở đây ha.
Có một vài câu hỏi nè. Do you want to work with children? Bạn có thích làm việc với trẻ em không? Are you more suited to solitary work or cooperative work? Bạn phù hợp với công việc một mình hay em solitary, công việc cá nhân một mình đó, hay là công việc mang tính chất hợp tác với nhau, cooperative work? Không có câu trả lời đúng hoặc sai. Như vậy thì có một vài câu hỏi em tự hỏi mình ha, và em đưa ra câu trả lời không có đúng hay sai. Như vậy câu A để nhấn mạnh rằng mỗi người sẽ có những câu trả lời khác nhau là đúng rồi. Đáp án câu này chính xác sẽ là câu A ha. Rồi, bây giờ mình sẽ chuyển qua câu tiếp theo, câu số 12. Từ đâm ở đoạn 2. Đây nè, từ đâm này luôn ha. Refer cho từ nào? Rất là dễ thôi. Em đọc câu đằng trước nè. Determine which job features. Hãy quyết định xem cái đặc điểm công việc nào bạn yêu cầu. Cái nào bạn thích hơn, cái nào bạn không thể chấp nhận. Sau đó phân loại chúng. Như vậy chúng ở đây chắc chắn là job features ở trên đáp án câu này là câu C ha. Rồi tiếp theo thì mình lại có từ assessing. Assessing thì lại nằm ở phía bên trên. Này, người ta bảo là quyết định xem cái điều mà có vấn đề với bạn nhất là cách chủ yếu, cách chính hai em để đưa ra một sự chọn lựa đúng đắn. Bạn có thể sẽ bắt đầu bằng việc assess cái mình thích, không thích, điểm mạnh, điểm yếu. Như vậy assess ở đây chính là discover là khám phá rồi nè. Như vậy chỗ này chắc chắn là consider ha, xem xét cái mình thích, mình không thích ha. Còn mình có từ dispose có nghĩa là vứt bỏ nha. Và từ dispose này sẽ đi cùng với giấy từ of, dispose of, vứt bỏ. Thì mình cũng nên bổ sung thêm vốn từ ha, để lỡ có gặp ở trong các bài khác thì cũng biết. Rồi câu tiếp theo. Có những cái công việc mà không gọi là không phù hợp cho những người muốn sống ở thành phố ha. Không phù hợp cho những người muốn sống ở Big City đấy. Như vậy thì em phải tìm cho cô từ Big City trước đã. Đây, Big City. Đoạn văn số 3. Nhưng thực ra là đoạn văn số 4 ha mấy bạn. Chỗ này đánh số hơi sai chút xíu. Đoạn văn số 4 mới có từ Large City nè. Và Large City thì nó có từ advertising. Trên đáp án chỗ này sẽ là câu D ha. Tại vì advertising job thì chỉ thấy ở các thành phố lớn thôi. Cho nên nếu như mà em không thích làm công việc này thì thôi ha, không nên ở thành phố lớn, giống kiểu vậy ha. Rồi, đâu là những cái nhân tố mình xem xét khi chọn việc ngoại trừ. Nãy mình có đọc tới like, dislike nè, strength, weaknesses nè. Giờ tìm thêm cái cô atmosphere hay là geographical location. Nên dò lại từ cái chỗ hồi nãy của mình ha. Rồi, chỗ hồi nãy ở đây rồi thì em dò xuống tới nữa ha. Đây thì có làm việc trẻ em, rồi làm mình hay làm nhóm, rồi phân loại nè. Rồi nhìn tiếp đoạn này ha. Setting của job. Rồi. Sau khi em dò thì em tới đây em thấy có geographical location cũng là một mối quan tâm. Như vậy chỗ này hẳn đáp án sẽ là câu B. Shopee đồng kiểm, kiểm hàng tại chỗ, trả hàng miễn phí. Shopee đồng kiểm, thoải mái kiểm hàng trước khi nhận, hỗ trợ trả hàng miễn phí. An tâm chốt đơn liền tay. Shopee đồng kiểm hàng tại chỗ, trả hàng miễn phí tại app Shopee ngay. Đoạn sai rồi đó thì mấy bạn cũng nhìn ở đây ha, có từ đát rồi nè. Rồi, người ta bảo là the traveling life, cuộc sống của một người flight attendant, một tiếp viên hàng không thì có thể rất là hào nhoáng. Trong khi đó thì cái điều đó của một người plumber thì không như vậy. Như vậy thì từ that này em cứ nghĩ là nó thay cho traveling life đúng không? Nhưng một người plumber thì không có traveling life. Như vậy thì ở đây ý là cái công việc của một flight attendant thì rất là hào nhoáng, trông có vẻ vậy đó. Còn công việc của một người plumber thì không như vậy. Trên chỗ này đáp án không phải câu B mà nó lại là câu A, occupation. Cái này mình suy luận ra chứ nó không nhất thiết là thay cho luôn cái từ ở phía trên luôn ha. Đấy. Như vậy để chắc ăn hơn nữa, mà đỡ bị nhầm hơn nữa thì mấy bạn đọc luôn câu trước này nè. Đừng có rule out là loại bỏ bất kỳ một cái công việc nào mà không tìm hiểu về nó. Những ngành công nghiệp thì nó có thể đưa đến được cái sự tích cực hoặc là tiêu cực.
Đó, thì cái công việc của một người này và công việc của người kia hay nó đang refer cho mấy từ ở trên đây nè. Rồi, tiếp theo câu số 17. Mình suy luận điều gì về... Ở chỗ này người ta bảo là đoạn 4 em, nhưng mà trong 4 đáp án thì mình nhìn thấy có ngành insurance. Mình mà đếm số đoạn 1, 2, 3, 4. 4 thì lý ra nó là đoạn này nè em nè. À đúng rồi, insurance nè, sorry. Insurance, đây mình sẽ đọc đây ha. Rất nhiều công việc như là insurance cung cấp một mức lương khởi điểm rất là thấp. Tuy nhiên thì cái khoản increase là tăng lương ha. Thì ý là mình sẽ được tăng lương khi mình có kinh nghiệm nè, rồi training, promotion gì đó. Câu A. Nói chung là công việc này thì không có lương không có cao là sai rồi, phải không? Những người insurance sale thì có thể kiếm được lương cao hơn later là sau đó ha. Trong cái sự nghiệp của họ thì đúng rồi ha, em có kinh nghiệm nhiều hơn thì em được trả lương cao hơn. Cho nên chỗ này đáp án sẽ là câu B. Bước vào hành trình khám phá ngôn ngữ cùng Duolingo. Các chuyên gia đã thiết kế lộ trình học tập trên Duolingo, giúp bạn luyện tập kỹ năng nghe, nói, đọc và viết để sẵn sàng chinh phục mọi mục tiêu. Với những bài học vui nhộn. Cuối cùng nè, 4 nè, 5 rồi 6 ở đây nha. Thì là tác giả đề xuất điều gì? Em đọc đoạn cuối luôn ha, để em thấy tác giả muốn nói gì. Một điểm khác mà mình cần xem xét đó là mức độ mature. Mature là trưởng thành, chín chắn hơn. Bạn sẽ phát triển kỹ năng mới, rồi những cái sở thích mới có thể chỉ ra cho bạn con đường đi đến những cơ hội mới. Câu A, bạn có thể muốn thay đổi sự nghiệp vào một lúc thời điểm nào đó ở tương lai thì cũng đúng, phải không nào? Câu B, khi già hơn thì mình cái sự nghiệp của mình ít được hoàn thành hơn là nó sai đúng không? Bạn sẽ ở công việc của mình cả đời luôn là sai rồi. Bạn sẽ thất nghiệp thôi. Như vậy đáp án câu này sẽ là câu A. Rồi, từ long grueling nó ở đây ha mấy bạn, mặc dù ở đây số 6 nhưng đó nó ở đoạn 5. Đôi khi sách bị nhầm lẫn một chút xíu. Rồi, cho nên mình xem ở đây flight attendant phải làm việc nhiều giờ, rồi grueling hours. Từ này không biết thì để đó nha. Không được ngủ, tóm lại thì mình cũng biết là làm việc rất là nhiều giờ mà không được ngủ. Trong khi đó thì những người plumber, thợ sửa ống nước, nhiều khi thì lương cũng cao bằng bác sĩ. Rồi câu A là để nhấn mạnh cái sự khó khăn để lúc cái sự khó khăn ha của cái công việc như một plumber là không đúng, thấy không? Nó đang nói đến flight attendant. Để so sánh cái thực tế ha của một công việc của một flight attendant mình với lại cái nhận thức của nhiều người. Rồi câu C là người ta làm việc vất vả trong sự nghiệp của họ, để khuyên người ta đừng có chọn công việc flight attendant. Như vậy trong câu này đang nhắc tới flight attendant và có hai từ nhắc tới nó là câu B và câu D. Thì chắc đáp án câu này là câu B ha. Người ta cứ ý là câu trên đây thì nó bảo là flight attendant thì trông có vẻ thật là hào nhoáng đúng không? Được đi đây đi đó rồi suốt ngày trên máy bay đến những nơi nổi tiếng này nọ ha. Nhưng mà thực tế thì cũng phải thức nhiều giờ. Grueling thực ra là tiring thôi, mệt mỏi ha, nhiều giờ mệt mỏi mà không được ngủ. Thứ tư hàng tuần đón chờ trên Shopee, siêu sale free ship gấp 4 lần ưu đãi free ship extra, miễn phí vận chuyển từ 0 đồng, sang nghe voucher giảm 40%, mua sắm thả ga, đưa đồng giá từ 1k, ưu đãi cực đã. Shopee, siêu sale free ship thứ tư hàng tuần tại app Shopee ngay. Để kiếm được nhiều tiền thì bạn lên loại bỏ hết, rule out là loại bỏ ha, tất cả các cái công việc liên quan đến nhà máy. Nếu bạn muốn có một cuộc sống dễ dàng, thấy dễ dàng và còn hào nhoáng nữa thì hãy làm một flight attendant đi là thấy sai rồi ha. Rồi, chắc chắn đáp án câu này là câu đi. Cái nhận định ban đầu của mình ha, thì nhiều khi nó không chính xác. Ở chỗ này đáp án là câu đi ha. Rồi, mình vừa xong passage number 2. Cho nên bây giờ mình sẽ chuyển qua passage number 3. Này, number 21. Khu vực nào? Thực ra câu này khỏi cần đọc tiếng Việt cũng được. Which area is considered one of the most industrialized? Cái mà cô cần em quan tâm đó là từ khóa ha, industrialized. Và vào trong bài có hai cái đúng không? Industrialized nè. Tức là North America và Europe. Như vậy nhìn 4 đáp án thì câu này hẳn sẽ là câu C ha, Europe. Rồi tiếp theo là từ sensitive.
Này, mình phải đọc câu này thôi. People are talking about it. Người ta đang nói về nó. Practicing it. Thực hành nó và phát hiện ra nhiều cách mới để mà hơn với môi trường. Mình hay có từ thân thiện với môi trường, cho nên đáp án câu này sẽ là câu C, friendly. Từ motor. Và cái motor của cái xu hướng recycling đó là này. Như vậy cái motor là cái gì? Từ này chắc cũng nhiều bạn biết ha, hiểu một cách chung chung thì motor chính là belief. Cái niềm tin hoặc là cái khẩu hiệu ha. Right, number 24. Is it a waste when customer buy low quality products? Nhìn là mình sẽ thấy ha, low quality product chính là từ khóa. Từ khóa là từ mà em nhìn thấy nó trong đoạn văn thì khả năng là em sẽ thấy được đáp án. Đó, cho nên thì rất là quan trọng khi mình thi reading hoặc là listening, mình phải xác định được đúng keywords. Này, thế thì bây giờ ta sẽ dò tới low quality products. Nãy giờ đoạn 1 thì không thấy nè. Đoạn 2, bắt đầu đoạn 2 thì ta cũng không thấy. Như vậy thì ta phải chạy qua đoạn số 3 ha. Rồi, ở đây thì bắt đầu thấy có những cái từ có gạch nối. Here. Play. Đọc câu này ha. When low quality appliance break. Khi mấy cái đầu điện chất lượng kém bị hư thì người ta phải throw them away, vứt nó đi và mua cái mới. Thật là tốn nguyên liệu cũng như là năng lượng để sản xuất ra nó. Như vậy thì low quality products. Câu A, sửa là sai rồi, tại vì nó hư thì mình vứt nó đi luôn. Cho nên throw them away mới là đáp án đúng ha. Câu này sẽ là câu B. Rồi, câu tiếp theo là chủ đề của bài này là gì? Hồi nãy thì mình có thấy ha, các quốc gia họ đang tìm cách để sống thân thiện hơn với môi trường nè. Ở đoạn này thì bước thứ nhất là reduce garbage nè. Ở cửa hàng thì người ta khuyên mình mua cái này cái nọ cái kia. Rồi nên mua hàng chất lượng cao nè. Rồi nên reuse, rồi recycle. Như vậy thì suy ra là nội dung của bài này là chỉ cho mình cái cách để mà sống thân thiện với môi trường. Như chỗ này đáp án là câu A, how to live sensitively ha, friendly đó, to the environment. Không thể là câu B được bởi vì reduce thì nó chỉ một đoạn thôi. Reduce. Rồi recycle cũng có một đoạn thôi. Thuật ngữ này gần như thì nó cũng không có giải thích. Nếu có thì chỉ có đoạn cuối cùng thôi. Rồi next one. Cái nào sau đây sẽ giúp mình reduce waste? Cái thứ nhất, high quality products thì nãy đây có rồi ha, high quality products. Thứ hai, simply craft things. Thì ở trên đây. Nè. Mình hãy buy plastic wrapping. Hoặc là ngay bên đây luôn nè, wrap simply ha. Xong rồi mình lại có reuse cap here luôn. Như vậy đáp án câu này sẽ là câu D ha. Buy more hamburgers. Thực ra hamburgers là take away food mà mình ăn hàng ngày ha, cũng rất là ô nhiễm môi trường. Ví dụ cơm hộp hoặc là take away coffee, thức ăn đem đi, những cái ly nhựa rồi ống hút rồi nắp rồi rất là nhiều thứ ha, rất là gây hại cho môi trường. Cho nên nếu được thì các bạn hãy cố gắng, thứ nhất là mình có thể đem theo cái hộp riêng của mình ha, đựng thức ăn để khi mình đi mua thức ăn nè, hoặc là mình ăn tại chỗ luôn, đúng không? Thì nó sẽ một phần nào đó giúp bảo vệ môi trường. Rồi tiếp theo, đâu là cái quy trình để mình reduce? Như vậy thì đọc cho cô cái đoạn có reduce. Là it's better to buy juice, rồi khi mình phải trả lại cái hộp nè. Sau khi khách hàng làm sạch cái hộp, ý là uống xong rồi đó, thì mình sẽ trả lại cho cửa hàng. Nhà sản xuất này sẽ collect, sau đó wash, rồi fill them again. Cô nhớ là thời của cô thì hay mua nước ngọt trong mấy cái chai thủy tinh đó ha, xong rồi uống xong rồi trả lại cái chai đó, thì mình sẽ nhận lại được tiền, một ít tiền ha. Rồi, như vậy mình xem các bước. Một là phải thu gom, sau đó rửa, rồi mới fill nó. Câu A, collect có nè, rồi tới wash, rồi mới return là nó bị ngược rồi. Em phải trả, nè return trên đây trước ha. Trả lại rồi người ta mới collect được chứ. Trên câu A loại ha.
Câu B, người ta wash rồi return, fill again and collected. Ba cái bước này nó hơi rối đúng không? Và như nó bị sai rồi đó. Rồi câu C, người ta fill sau khi nó được return, được collect và được wash. Như vậy đáp án câu này là câu C. Viết hơi ngược lại với mình chút xíu ha. Return, collect, wash rồi sau đó fill. Thấy không? Rồi từ tiếp theo là từ practice. Ở một vài nơi trên thế giới, đây nè em nè, việc trả lại mấy cái chai ha để nhận được là tiền ha thì là một hành động rất là bình thường đúng không? Hành động phổ biến em, practice ở đây chính là hành động. Trong 4 đáp án thì loại trừ ha, training chắc ai cũng biết, exercise cũng biết luôn, belief thì nãy trên nó gặp rồi, niềm tin. Vậy đáp án chỉ còn lại câu C thôi, did chính là action, hành động ha, và bằng luôn với từ practice. Practice danh từ là hành động thay vì là luyện tập nha. And now we move to the the next question, number 29. Garbage dumps in some area thì không thể có gần như là không có class và plastics, bởi vì sao? Rồi, giờ luôn từ garbage dump ở đây luôn nè. Có ít class và plastic. Những nơi này như vậy, cái nơi này chính là một vài nơi trên thế giới nè. Trả lại chai thì được tiền đó. Như vậy chỗ này đáp án câu A người ta được yêu cầu để trả lại là sai nè. Trả lại một ít là sai luôn. Mỗi một cái chai trả lại sẽ được nhận tiền. Câu này là câu C. Paid là được trả tiền. Đâu là hai ví dụ về recycling. Nhìn đến câu đoạn cuối luôn ha. Spent motor oils và aluminum cans. Như vậy đáp án câu này là câu here, câu C. Yeah. Rồi, vừa rồi thì mình vừa đi qua đoạn văn số 3 trong bài thi này. Như vậy chỉ còn 10 câu nữa thôi là ta đã hoàn tất bài thi readings của mình rồi. Chắc là chưa hết 60 phút đâu các bạn ha. Như vậy khi đi thi thì các bạn cũng thấy ha, có rất nhiều bạn làm xong trước thời gian quy định, chắc chỉ khoảng 45 phút là các bạn đã làm xong rồi. Nhưng mà cô chắc chắn là không khuyến khích điều đó ha. Mình cố gắng nhìn thật kỹ, đọc thật kỹ. Tại vì các đáp án thì nó gần gần giống nhau và cái khả năng mình đọc nhanh quá mình dễ bị sai. Đó, cho nên thì mình xem xét kỹ một chút xíu ha. Dù sao thì cũng còn dư thời gian mà làm sai thì cũng đáng tiếc phải không? Cho nên thì mình cân nhắc kỹ một chút xíu trước khi hoàn thành bài ha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi đến với câu 31. Câu 31, tại sao ông này trở nên famous, nổi tiếng? Chắc nó nằm ở đoạn đầu tiên luôn. Cái ông này, đây, fame chính là famous luôn nè mấy bạn. Nếu ông này ước mơ chiến thắng gì đó để được nổi tiếng, thì ông ta không nghĩ rằng đó chính là bởi vì cái sự obesity của ông ấy. Nếu như em không biết từ khóa này thì cô để đây ha. Nhiều khi nói ra xong rồi các bạn lại nói dễ quá, phải không? Tuy nhiên thì khi mà cái người đàn ông nặng 120 kg này file là nộp đơn kiện đấy em. Nộp đơn kiện nè. Công ty McDonald's, Wendy's, Kentucky, KFC đó mấy bạn, Burger King để tìm kiếm sự bồi thường bởi vì bán thức ăn làm cho ông ấy bị obese. Này thì chắc đoán là được rồi đúng không? Ăn KFC rồi McDonald's nhiều thì chắc là sẽ bị béo phì đúng không nè? Đây, mình nhìn xuống 4 đáp án ha. Câu A, ông ta sue. Nếu không biết từ sue luôn thì ta phải nhìn câu B, top lawyer là sai nè. Ông ta đã ăn thức ăn 40 năm thì chỗ này không thấy ha. Bởi vì ông ta có vấn đề sức khỏe khi ăn fast food thì chuyện này ai cũng bị đúng không? Cho nên không thể làm cho ông ta nổi tiếng được. Vậy đáp án câu này sẽ còn là câu A thôi. Sue chính là khởi kiện đó mấy bạn. Nó bằng với cụm từ file a lawsuit. Đó, cho nên bạn nào không biết thì ghi chú vào để học thêm ha. Rồi, ông này nói gì về fast food? Rồi, giờ tới fast food. Coi ông nói gì? Trên này mới đang giới thiệu thôi. Trên xuống dưới đây mới là ông nói nè. Cái câu đầu tiên là của ông Steve nói. Rồi bây giờ ông Barber này ông ấy nói nè. He was in the dark. Ông ta nằm trong bóng tối. Về nutrition content of the fast food. Như vậy nói chung là đang nhắc tới cụm từ khóa là nutrition content đúng không? Content.
Vậy thì đáp án câu này chắc là câu B ha. Ông ta không biết được thành phần của fast food. In the dark có nghĩa là mù tịt luôn ha, không biết gì hết. Rồi, câu 33, nhìn là mình thấy được đáp án ha. Sorry, từ khóa của mình là first heart attack. Thì mình thấy ngay ở đây luôn. Người ta bảo là ông ta đã ăn 5 lần một tuần fast food từ năm 1950. Và thật đáng kinh ngạc, ông ta không từ bỏ burgers và salty fries sau khi ông ta bị heart attack vào năm 1996. Như vậy câu ông ta tiếp tục ăn fast food là câu chính xác ha. Và đây mình thấy đáp án sẽ là câu C, carry on bằng với từ continue, tiếp tục. Đây, khi nào ông ta bị heart attack nãy vừa đọc rồi ha, 1996, trên câu này câu A. Câu này tặng điểm cho mấy bạn thôi, dễ mà đúng không? Rồi, America media thì react như thế nào về vụ kiện của ông ấy? Thế mình tìm coi media ở đâu. Đó, các bạn cứ dò như này ha, nào phải có media tính. Here. Tấn công ông này ha em về cái tính cách cũng như là cái khả năng IQ của ông, trở thành một cái sport giống kiểu một thú tiêu khiển ha em, ở trong cái media của US. Barber không có stupid, không có ngu dại gì đâu. Một người đàn ông host mấy chương trình radio ha, joke, cười cợt đúng không? Như vậy thì suy ra chỗ này đáp án nó bắt đầu chương trình sport là sai rồi ha. Rồi host, ông này được yêu cầu host radio là sai luôn. Mọi người đang nói tên học kiểu luật sư của ông này tranh luận gì? Là mình xem coi ông luật sư nói gì. Thì đoạn này là media thì được xuống dưới đoạn bên đây ha. Này ông luật sư. Ông này thực sự thì không biết về mối nguy hại ha của fast food khi ông ta bắt đầu ăn vào những năm 50. Và các cái chuỗi cửa hàng fast food cũng không có nỗ lực để làm điều đó ha. Và ngày nay cũng như vậy. Họ không có nỗ lực để mà inform customer about the dangerous high fat, cholesterol and salt content of the food. Như vậy chỗ này liên quan đến inform thì không thấy câu A, không thấy có thể ở câu B nè, tôi vừa thấy có từ inform. Trying to force, bắt mấy cái công ty này phải thông báo với khách hàng, thông báo tốt hơn ha với khách hàng của họ. Lo lắng về cuộc sống của ông ấy. Rồi, chỉ là người muốn kiếm tiền thì đó là sai rồi. Như vậy mình thấy có inform đó ha. Trên đáp án câu này là câu B. Này, cố lên, chỉ còn 3 câu nữa thôi. Câu 37. What is meant by the expression hard on the heels? Ồ, rất là nhiều bạn khi thấy từ này có từ hard, khó khăn thì nghĩ tới câu B. Nhưng thực ra đây là một idiom. Và bây giờ mình sẽ đọc thử nội dung bài để xem mình đoán được idiom này không ha. Barber và his lawyer đã following là theo sau. Cái gì đó ha. Một loạt những cái lawsuit wins này, những cái vụ thắng kiện nè. Về thắng kiện công ty thuốc lá ha. Bởi vì cái bản chất gây nghiện của nicotine cũng như là nguy cơ gây ung thư. Có nghĩa là như này nè. Ông Barber và ông lawyer này quyết định là kiện cái công ty fast food kia. Sau khi mà một loạt các cái vụ kiện các công ty thuốc lá thắng kiện. Đó, như cô nói vừa nãy thì đây là một idiom. Và chỗ này là ngay sau khi đó mấy bạn. Trên chỗ này đáp án sẽ là câu D, immediately after. Khi mà em hiểu được bản chất của câu đó thì chắc là mình mới có thể đoán được. Còn trong trường hợp các bạn biết được idiom rồi thì mình sẽ chọn được luôn là immediately after ha. Thì immediately after hoặc là soon after, ngay sau khi, shortly after cũng là ngay sau khi. Để các bạn có thể thêm thông tin và mình học thêm hard on the heels. Và next one,
ý kiến của ông này, thấy cái tên của ông luôn ha. Đây. Quanh cái trường hợp của ông này ha. The Physician Committee for Responsible Medicine affirmed, khen cái vụ kiện. Rồi cái ông này nói rằng liệu rằng là ông Barber này có wins or lose, thắng hay thua kiện. Thì cái vụ lùm xùm ha, the hype surrounding, cái lùm xùm quanh cái vụ kiện này ha, cũng tốt, đúng không? Cho bác sĩ và cũng dấy lên cái có nghĩa là làm sáng lên ha, làm cho người ta để ý tới hơn em cái căn bệnh béo phì ha, và vai trò của fast food ở trong đó. Ý là làm cho người ta nhận thức được rằng là ăn nhiều fast food đi rồi sẽ bị béo phì, kiểu như vậy ha. Câu A, bác sĩ thì có lợi hơn bởi vì họ có nhiều bệnh nhân hơn. Không thể nào, đúng không? Câu B, nó cũng tốt. Đúng là nó cũng tốt nè. Bởi vì nó gia tăng nhận thức về mối quan hệ giữa fast food và obesity. Đáp án câu này sẽ là câu B ha. Rồi, câu 39. The writer concludes. Một người có thể xem xét những chuyện này là hành động như sở hoặc là một nỗ lực để kiếm tiền. Nhưng cái ông này gì đây sẽ phải take credit for này, phải thừa nhận rằng là ông ta sẽ cần phải bắt đầu ha, suy nghĩ về, thảo luận về hay là suy nghĩ về đó. Cái việc obesity của ổng là vấn đề cá nhân hay là lỗi tại các cái công ty bán fast food. Như vậy thì chỗ này câu A kết luận là ông này chỉ muốn kiếm tiền thôi là sai rồi, phải không? Gia tăng nhận thức vấn đề gì đó cộng đồng là sai rồi. Phải chịu trách nhiệm về chế độ ăn của ông ấy. Nên câu này là câu C ha. Rồi câu cuối cùng, sự giống nhau giữa nicotine products và fast food. Chỗ nicotine ở trên đây nè em nè. Cả hai cái này ha. Create a craving. Craving, câu đi ha. Sự thèm thuồng ha, ý là nó có khả năng gây nghiện đó mấy bạn. Như vậy thì vừa rồi ha, cô vừa hướng dẫn các bạn đi qua một đề step reading để mình thấy được cái độ dài cũng như là cái dạng câu hỏi mình có thể gặp phải trong đề thi. Và hy vọng Part 1. Questions 1 to 8. Directions. In this part, you will hear 8 short announcements, or instructions. There is one question for each announcement or instruction. For each question, choose the right answer, A, B, C or D. Then, on the answer sheet, find the number of the question and fill in the space that corresponds to the letter of the answer that you have chosen. Now, let's listen to an example. On the recording, you will hear. Hello. This is the travel agency returning your call. You left a message about the holiday you've booked, asking which meals are included in the cost during your stay at Sunny Hotel. Lunch and dinner are free, but if you wish to have breakfast in the hotel, you will need to pay an extra amount of money, depending on what you order. Let me know if I can help you with any other information. Goodbye. On the test book, you will read, which meal is not included in the price of the holiday? A. Breakfast. B. Lunch. C. Dinner. D. All. The correct answer is A. Breakfast. Now, let's begin with the first question. First, you'll have some time to read the questions 1 to 8.
just wanted to confirm your appointment for your annual physical checkup on Friday, June 27th at 3 o'clock. The checkup shouldn't last longer than an hour and a half. Since this is your first visit with Dr. Kim, we'd like you to come to the clinic about 20 minutes early so that we can create a file for you. If you cannot make the appointment, please contact the office and let us know at least a day in advance. Thanks. Question 2. What is being advertised? Do you need a way to relieve your stress? Whether you're looking for a full-time membership or just a day of relaxation, Istanbul Spa has something for you. We have several different services for all your treatment needs. This week we're offering a full-day service, including a full-body massage, aromatherapy, and a facial for just one low price. You can also enjoy our hospitality with a healthy and refreshing beverage and our tea lounge. Question 3. According to the announcement, what will be built near Berryville? I am very pleased to announce that city leaders in Berryville have finally approved a proposal to enlarge the airport on Hathor Road. We have given the building contractor Heaton Construction. The new terminal will join our older existing facilities. Berryville's population has been growing at a rapid rate because of its due to the addition of Question 4. Who is this announcement probably for? This announcement is for all assembly line employees. Please make sure to check your work schedule as soon as you arrive in the morning to see where you will be working for the day. You will need to sign in by putting your signature in the space by your name. After that, please check the announcement board next to the manager's office for any daily notices. Finally, don't forget to pick up your protective aprons and glasses from the safety area. Question 5. What is the purpose of the message? Hi, Rose. This is Dorothy calling from the personnel department. I just wanted to know if you are free to join us for dinner tonight. A few of us will be leaving the office around 5:30 and going to the Thai restaurant. Our new colleague Sophia is coming as well. Anyway, if you'd like to join us, just meet us downstairs in front of the building at about 5. Sophia and I will be taking my car, and you are more than welcome to ride with us. Anyway, I hope to see you later. Bye! Question 6. What is the purpose of the message? Hello, Mr. Nakamura. This is Eric Parkman, manager of the personnel department for Linderman Enterprises. We received your resume last week for the accounting position in our shipping department. I was very impressed with your experience and education. I would like to schedule an interview at our office on Friday, April 29th at 10 o'clock. Please give me a call and let me know if the time is good for you. Thank you.
closing at 11 a.m. Wednesday morning as we relocate to the 10th floor. All security officers will be on duty during this time. The 10th floor office will be open at 9 a.m. Thursday. Please contact the security officer on duty, Roy Williams, at 555-7251 if you need to speak with security personnel after 11 on Wednesday. Thank you. Question 8. Who is the speaker? Staff members of Winton Property Development, welcome to the 8th Annual Top Achievers Awards Dinner. When I founded Winton Property Development 13 years ago, I knew that I alone could not make the company the success that it is today. I knew that it would take people like you to help me achieve that goal. The reason why I host this dinner every year is to express my deep appreciation to everyone for working so hard for the continued growth of this company. That is the end of part 1. Part 2. Questions 9 to 20. In this part, you will hear 3 conversations. The conversations will not be repeated. There are 4 questions for each conversation. For each question, choose the correct answer. A, B, C, or D. Questions 9 to 12 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 9 to 12. Mr. Stone, this is Susan White from the Speedy Medical Centre. I am calling to remind you that you have an appointment with Dr. Johnson tomorrow at 11. Ah, yes, thank you for reminding me. You know, if you hadn't called, I would have completely forgotten all about it. I've been so busy lately. Well, we call all of our clients a day before their scheduled appointment. Anyway, please get here 10 minutes before your appointment, since there are some forms that you have to fill out. Also, don't forget to bring your insurance information. Okay, I will remember to bring it with me. Thanks, and I will see you tomorrow then. Questions 13 to 16 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 13 to 16.
I just read an article in the paper about the medical conference being held in the city this weekend. I'm really looking forward to going there. Really? I am thinking of going as well. I really want to listen to the talk on that study about soybeans. A lot of my patients have been mentioning it to me lately. Yes, my patients have been asking me about it too. Hey, do you want to go together this Saturday? All right. My in-laws are coming for a visit this Sunday, so Saturday will be perfect. Questions 17 to 20 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 17 to 20. Listen to the conversation and mark your answer. I think the customer was quite satisfied with the service we provided. Yes, I think he was especially happy because he thought the warranty had expired. He managed to get the repair done at no cost to him. Well, I am glad that we were able to help a good customer. You know, it's customers like that who will continue to come back to our store. Yes, I agree with you. I think it's very important that we try to keep all of our customers happy. That is the end of part 2. Part 3. Questions 21 to 35. In this part, you will hear 3 talks, lectures or conversations. The talks, lectures or conversations will not be repeated. There are 5 questions for each talk, lecture or conversation. For each question, choose the right answer. A, B, C or D. Questions 21 to 25 refer to the following professor's lecture. First, take some time to read the questions 21 to 25. Hi there. I was looking for information about becoming a political science major. Sure. We have some brochures right here. Thanks, but could I ask you a few questions? No problem. Fire away. Are there many requirements for political science? Not really. Just you must take Political Science 1 and 2, a general history class, and a writing seminar. I thought you had to take economics too. Not for the general political science program.
but there are a couple of specialized programs that have additional. Oh, really? What are they? Well, there is the International Relations program. It is more interdisciplinary, so it requires economics and a second history credit. The 2 history credits have to be in different regions. There is also the Honors Political Science program. To get into that, you need to take the same economics class as the International Relations program and a special political science seminar. And you need to maintain over a B average in all those required courses. Wow, that sounds difficult. Yeah, not many people are qualified for the honors program. That's why it's considered more prestigious, I guess. Is that all? No. You also have to complete this form listing all the political science and related credits you have already taken or plan to take, and get the department chair to sign off on it. Ugh, this is really a lot of work. Yeah, but everyone has to do it. It's not different from any other majors. The department wants to know that you've thought about your major carefully and thoroughly, and that all the students are being realistic in their expectations. Questions 26 to 30 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 26 to 30. Hey, Clara, got a minute? Oh, hi, Will. Sure, I've got plenty of time. What's the matter? Did you see the posters saying that our debate club meeting tonight had been moved? Oh, yes. You didn't get the email? My computer hasn't been working these few days, so I can't get access to my mailbox. Anyway, why has it been moved? That whole wing of the Student Union building is getting repainted today, so it's off limits until the paint dries, vented properly, and the workers clean everything up. It's about time. The club offices in the student building have been looking run down for quite a while now. A new paint job would do them a world of good. And the rooms are going to be repainted in a lighter color, too. That old paint was too dark and depressing. A lighter color would help everything look bigger, too. Our debate club could use that. Yeah, but we need more than just light paint. We've grown too big for that little room. We really need to move into a bigger place. Any chance of that happening? Not that I know of. Except for tonight, that is. Just for this once. We'll be meeting downstairs in Turner Auditorium. That place is huge. Way too big for us. I know, but it was the only place available tonight. And it was either there or else cancel the meeting altogether. I guess it's better than canceling. Although, to be honest, I could use another week to prepare for my speech. I've been really busy with my classes lately. Questions 31 to 35 refer to the following professor's lecture. First, take some time to read the questions 31 to 35.
Science fiction is very popular these days, in books, in movies, and on TV. Unfortunately, popular science fiction is often a lot more fiction and not so much science. One of the most common problems is science fiction's fascination with faster-than-light travel. We know that is impossible as it violates Einstein's basic theory of space and time. But on Star Trek and other science fiction shows, spaceships jump from star to star and galaxy to galaxy like you or I might want to drive to another city. In truth, the closest star to Earth, Proxima Centauri, is over 3 light years away. That means traveling at the speed of light, the fastest speed anyone theoretically could travel. It would take 3 years to make it to our nearest neighbor. Other stars and galaxies are routinely thousands and millions of light years away, making intergalactic travel an impossibility. Even if we grant that such space travel somehow was possible, there is no shortage of other errors in popular science fiction. In Star Wars and other films, spaceships swoop across the screen with their engines emitting a great roar. However, since space is a void, sound waves cannot travel. There is no sound in space. It is utterly silent. Gravity is another mystery in these films. Gravity depends mostly on mass. Spaceships are tiny compared to the mass of Earth. In space, there should be practically no gravity. And yet people in science fiction routinely walk around on their spaceships in space as comfortably as they would on Earth. That said, there have been a few scarce films that bothered to portray the science of spaceflight somewhat realistically. In 2001, A Space Odyssey, the ship must rotate to create artificial gravity. Outside the spaceship there is total silence, and the voyage from Earth to Jupiter takes many months. But such films are the exception, not the rule. While science fiction may be enjoyable, you should look elsewhere. This is the end of the listening paper. Now, you have 5 minutes to transfer your answers to your answer sheet. Part 1. Questions 1 to 8. Directions. In this part, you will hear 8 short announcements, or instructions. There is 1 question for each announcement or instruction. For each question, choose the right answer, A, B, C or D. Then, on the answer sheet, find the number of the question and fill in the space that corresponds to the letter of the answer that you have chosen. Now, let's listen to an example. On the recording, you will hear: Hello.
This is the travel Bước vào hành trình khám phá ngôn ngữ cùng Duolingo. Các chuyên gia đã thiết kế lộ trình học tập trên Duolingo, giúp bạn luyện tập kỹ năng nghe, nói, đọc và viết để sẵn sàng chinh phục mọi mục tiêu. Với những breakfast in the hotel, you will need to pay an extra amount of money, depending on what you order. Let me know if I can help you with any other information. Goodbye. On the test book, you will read, which meal is not included in the price of the holiday? A. Breakfast. B. Lunch. C. Dinner. D. All. The correct answer is A. Breakfast. Now, let's begin with the first question. First, you'll have some time to read the questions 1 to 8. Question 1. Hello, this is Gloria with Dr. Bob's office. This is a reminder of your dental appointment for Thursday, May 22nd at 1 p.m. Since you have several cavities to fill, please allow yourself at least 3 hours for the visit. Question 2. Why has the meeting been relocated? Because the South Tower is undergoing renovations, the design team meeting scheduled for tomorrow morning has been moved to the North Tower conference room on the 12th floor. The meeting will still be held at 10. Question 3. What is the main cause of decreased domestic sales? Development is increasing competition in the retail clothing sector. Question 4. What should the listeners do before they skate? This weekend is the first outing of the inline skating club for the season. Remember, you are not allowed to skate with the club unless you wear an approved safety helmet. You can ask Ria, the safety coordinator, if you are unsure about your gear. Question 5. What profession does the speaker work in? As a woman and sports announcer, I'm often approached about giving speeches on women in sports. Question 6. What is the purpose of Ricardo's visit? Ricardo will be here in the U.S. for 3 months observing some of the managerial techniques and procedures we use at this office. What? Question Are you 7. crazy? Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, for lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa.
Question 8. Why has confidence increased? Investor confidence was bolstered by government data indicating inflation rose by barely 0.2% last quarter, meaning that the National Bank is unlikely to raise interest rates. That is the end of part 1. Part 2. Questions 9 to 20. In this part, you will hear 3 conversations. The conversations will not be repeated. There are 4 questions for each conversation. For each question, choose the correct answer. A, B, C, or D. Questions 9 to 12 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 9 to 12. Look at it for us? Okay, but did you check to see if any paper is jammed inside? Yes, I did, but that's not the problem. I think the problem may be more serious. All right, but I have to run across town this morning to fix a machine there, so I don't think I can make it to your office until after lunch. Questions 13 to 16 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 13 to 16. Hi there. I'm having trouble finding this certain book on medieval German nobility. Let me check on the computer. It appears that we don't have it. Oh no, it was really important for an essay I'm working on right now. Well, we have a central computer system that is connected to the other Đón universities. chờ, thứ ba làm đẹp, siêu hội mỹ phẩm hàng tuần trên Shopee. Mua bằng sản phẩm hot, sale đến 50%, miễn hết phí ship ngay, toàn bộ đơn mỹ phẩm và cập nhật liền tay những xu hướng làm đẹp thời thượng. How long will it take? We can usually get a book here in 2 or 3 days, but the lending period is shorter than for a normal book, only 10 days instead of 2 weeks. And if you're late returning books from other libraries, the overdue fine is a lot larger. I won't be late. But does it cost anything to sign out books from other libraries? Not for up to 5 books. Any more than that, and you would have to pay a small service charge. Questions 17 to 20 refer to the following conversation. First,
take some time to read the questions 17 to 20. What's the matter, Jane? Oh, I was supposed to meet James for a study session at 4, but he's late. James is like that. I always give myself an extra 15 minutes or so whenever I have an appointment with him. That's not a bad idea. I'd like to have him waiting for me for a change. Yeah, some people are just irresponsible like that. I remember once he was actually late for the exam, nearly 20 minutes late, and he just comes walking in like there's nothing wrong. He wasn't worried or anything. I can't imagine myself being like that. I always leave myself extra time just to make sure I'm always ready and on time. Oh, there he comes now. It's about time. How long are you guys planning on studying? Pretty late. We have a big chemistry test tomorrow, and I'm really behind. Well, maybe I'll see you later. I have to get some work done at the library, too. That is the end of part 2. Part 3. Questions 21 to 35. In this part, you will hear 3 talks, lectures or conversations. The talks, lectures or conversations will not be repeated. There are 5 questions for each talk, lecture or conversation. For each question, choose the right answer. A, B, C or D. Questions 21 to 25 refer to the following professor's lecture. First, take some time to read the questions 21 to 25. Can you believe Professor Kensington postponed the due date for the term paper this morning? It's unbelievable. Yeah, it was crazy. I've been spending days and nights in the computer lab writing up that paper. I only did that because he kept on emphasizing that he won't take any paper that's not in his office by noon today. I heard that too. Jessica and I stayed up half the night trying to finish it. I think it was 3 o'clock in the morning when we finally had the third draft. I barely had any sleep. You had Jessica to help you? At least you had someone to proofread your paper and help you with the research. It was a nightmare for me.
I didn't even have time to proofread my paper. Well, I'm really upset that Professor Kensington was so inconsiderate. Don't you agree? I guess it was a hasty change, but I think he did it for us students. You really didn't get enough sleep, did you? You're not thinking straight. I can't possibly see how I can understand his hasty decision that way. Well, as much as I'm unhappy with his last-minute decision, I think he did it so that we could have one more chance to look over our work before turning it in. Besides, an extension of 2 days isn't going to change anything drastic in our papers. I suppose. Woman. Still, I would have had Thanks. more time to study for the calculus exam, which was today, if I hadn't had to spend so much time and energy on that paper. Oh well, Milk. at least he didn't tell us to hand it in earlier. That's right. Thanks. Anyway, I'm not going to spend another 2 days on the assignment. I'm handing it in after the next class. Questions 26 to 30 refer to the following conversation. First, take some time to read the questions 26 to 30. Professor Atkins, could I get some help with my chemistry lab? Certainly, Julie. What's the problem? Are you having trouble understanding some of the experiments? Oh no, I understand the experiment. Perhaps I only think that I understand it. What do you mean? Do you or don't you? Well, I tried the latest experiment by myself based on what I understood from your lectures and lab session, but I seem to come up with really different results from what the textbook indicates I should be getting. That certainly is a possibility. Remember, the textbook tends to give you an ideal explanation of the experiments, but in real life, any number of factors can cause you to get results that might not be the ideal or preferred outcome. Oh, that's good. So any result is acceptable? No, of course there is a range. For this particular experiment, I'd expect your answer to be within, let's see now, perhaps 4 or 5% of the textbook. Really? My answer was nearly 10% off. Wouldn't that be all right? I'm sorry, but that would be a problem. If your answer were that far from the proper answer, and say that even if you could explain the difference, I would have to lower your grade significantly. I see. All right. I guess I'm going to have to redo it. I want to do well in your class and can't afford to get a bad grade. Very good. But you'll have to hurry. The lab is due Friday, and I won't be giving any extensions. Oh, I was hoping... Yes? Oh, it's nothing. Well, could you please sign a permission slip for me to use the lab after hours? I only have time during late evenings this weekend. Sure. I'll do that for you right now. Here you go. And a tip. Before you start the experiment, wipe the test tubes with alcohol.
There might be unwanted residue inside that might be affecting the result. Questions 31 to 35 refer to the following professor's lecture. First, take some time to read the questions 31 to 35. Thứ tư hàng tuần đón chờ trên Shopee, siêu sale free ship gấp 4 lần ưu đãi free ship extra, miễn phí vận chuyển từ 0 đồng, săn nghe voucher giảm 40%, mua sắm thả ga, đưa đồng giá từ 1k, ưu đãi cực đã. Shopee, siêu sale free ship thứ tư hàng tuần là app shopping ngay. You see that it is bordered by Canada on the east, the Arctic Ocean on the north, the Bering Strait and Bering Sea to the east, and the Gulf of Alaska. Wait a minute, sorry about that. To the west, and the Gulf of Alaska to the south. And as you can see on the map, Alaska has a greater land area than California and Texas combined. Now, although there are many cities in Alaska, the population is so low that an average number of students in a middle school classroom is only about 10. You can imagine many desolate small towns scattered around Alaska. It's probably because roads and railways serve only certain portions of the state. So it's natural that Alaskans rely heavily on airplanes for transportation, since many parts of Alaska are accessible only via air. Well, of course, there is a railway operating between Fairbanks, a relatively big city in central Alaska, and Seward, a city on the southern coast. It is much more popular than the only major highway in Alaska, the Alaska Highway, which is open throughout the year. Not that there's much traffic. One does not need to venture far to understand the reason for its sparse population. Even though cold climate and other factors make most of Alaska a less than desirable location for farming, agriculture is conducted in a few areas between Fairbanks and the southern coast. Most of the food Alaskans need, however, must be imported from outside the state. Also, Alaska is subject to strong earthquakes and occasional volcanic activity. Your textbook describes the explosion of the Alaskan volcano Mount Katmai in the early 20th century as one of the most famous and violent volcanic eruptions in history. I strongly suggest you read up on that chapter, as we'll be touching on some of that the next time. Anyway, where was I? Oh yes, earthquakes. These occasional earthquakes generate seismic sea waves called tsunamis. As you may have heard, these waves can reach far inland and destroy communities along the shore. It wasn't much different from the terrible tsunami of 2004.
This is the end of the listening paper. Now, you have 5 minutes to transfer your answers to your answer sheet. Part 1. Questions 1 to 8. Directions. In this part, you will hear 8 short announcements, or instructions. There is one question for each announcement or instruction. For each question, choose the right answer, A, B, C or D. Then, on the answer sheet, find the number of the question and fill in the space that corresponds to the letter of the answer that you have chosen. Now, let's listen to an example. On the recording, you will hear: Hello. This is the travel agency returning your call. You left a message about the holiday you've booked, asking which meals are included in the cost during your stay at Sunny Hotel. Lunch and dinner are free, but if you wish to have breakfast in the hotel, you will need to pay an extra amount of money, depending on what you order. Let me know if I can help you with any other information. Goodbye. On the test book, you will read, which meal is not included in the price of the holiday. A. Breakfast. B. Lunch. C. Dinner. D. All. The correct answer is A. Breakfast. Now, let's begin with the first question. First, you'll have some time to read the questions 1 to 8. Question 1. Why is the speaker apologizing? Your attention, please. The library will be closing at 3 o'clock today in order to add new books and periodicals to its collection. Due to the need to take accurate inventory, we cannot allow books to be checked out today. We apologize for any inconvenience this may cause. Question 2. Why would Daniel Jurgens like to reschedule the meeting? Hello, Mr. Thompson. This is Daniel Jurgens in the Finance Division. I am calling about the upcoming meeting with representatives of Scholl Barrier Associates. If you are free, we would like to move the meeting forward by 1 week. The main reason for this is that we need to wrap up the purchase as quickly as possible. Please get back to me about this as soon as you can. Question 3.
Why will the Information Technology Division be relocating earlier? Beginning Wednesday, June 3rd, we will be temporarily relocating to the 3rd floor of our Capital Cities branch downtown. Before the full relocation, the Information Technology section will be moving to the Capital Cities branch on May 20th. This step will be necessary with the disruption of network service caused by the construction work. Question 4. What is the message mainly about? Hello, Mrs. Hartman. This is Andy Sinton with Premier Design Interiors. I have a few questions about your recent furniture order. A number of the items you requested are not in stock at the moment. However, we are able to offer you very similar products that can be shipped right away. Please let me know if you are interested in this. Question 5. What is the purpose of the talk? Okay, everyone. I asked you all to come today so that you know the schedule for the next 4 months. As I'm sure you all have heard, we recently received a major contract from Confederated Enterprises. However, we're really going to have to rush in order to meet the deadline in 4 months. So I have broken down the tasks that need to be accomplished by each department and will be assigning them to you. After I give out your department's tasks, I'd like you to create a plan showing how you'll be able to complete the assignments by the deadline. I'll need those work plans emailed to me by this Friday. Question 6. Who most likely is the speaker? Good evening. This message is for Marty from Clara Clayton. I'm just calling to let you know that I may have found an office space that might be exactly what you're looking for. It has 6 executive offices and a conference room. The only problem is that it isn't as close to the subway station as you wanted. However, it is in a waterfront building, so the view is quite spectacular. The rent is $8,000 a month. So, if you're interested, give me a call, and I can arrange for us to have a look at it today with the landlord. I might not be in the office, so please call me on my mobile. Thanks a lot, Marty. I'll speak with you soon. Question 7.